chăm đây cái nước này. Cái này con gái hay con trai đấy? Gái trai được hết, thế nên nó là làm tay cúng được đấy. Alo. À, có rồi thì để bảo chờ các cô nha, chúng ta đang tìm nhá. Cái đoạn này không? Được đấy. Đẹp quá em ạ. Khu này là khu địa hình của đá mặt mặt trăng, cực đẹp luôn, của cao nguyên đá Đồng Văn em ạ. Là em hãy chụp ảnh cao nguyên đá Đồng Văn như ấy nhá. Cao nguyên đá ở đây là cung quý, nơi là mẫu mà những khối đá là một câu chuyện ngàn năm nữa ấy. Đây chụp kiểu ảnh nhá. Cái này là dẫn lối cho những tâm hồn đam mê để khám phá đá Đồng Văn này. Tìm nha để anh chụp nhiều kiểu. Nào nào nào, ok. Ui, loạn. Sắp đến cái chỗ kia chưa? Bây giờ có phụ nữ nên là tặng món quà cho các chị gái.
Đã đến khu vực Lô Lô Chải. Ăn đường ấy nhỉ. Nhà Lô Lô. Đây là Lô Lô này đẹp nha. Anh ơi, xin hỏi đây có phải nhà trưởng thôn không? Có thể giới thiệu cho mình nhà trưởng thôn nhà nào? Đây ngay bên cạnh có cái rạp đang bày ạ. Cảm ơn nhé. Đẹp gì? Hay đấy. Cái trại này là tí nữa anh cho em xem cái món củ trại ở đây có hay không nhé. Anh sẽ mời em vào đây và đặt cơm trước, xong anh mới đi xem sau. Mình vào cơm trước. Xin hỏi anh có phải trưởng thôn không? Em lúc nãy gọi điện đây có chiến đó. Đặt 4 người ấy. Để có chứ. Cái thằng tại đâu gọi chưa? Tại gọi chưa? Tại á? Vũ Đại có đặt phòng rồi. Đặt phòng chưa? Đặt phòng rồi. Vâng. Xem cái món đặc sản này tí. Tí nữa uống nước xong. Cái này mình tự làm nhỉ? Có đất tự làm à? Mỗi một cân này bao nhiêu tiền? Cái này chip khu đó. Còn cái này là bao nhiêu tiền? Cái này 500. Cái này 500, cái này 600. Một tháng nữa. Ngon lợn đen đấy nhỉ? Và lợn đen một tháng mua được cái này nó là chip khu. Thế là một tháng mới lên thì qua mua hoặc là đặt qua chỗ Đại kia được nhỉ? Được má, có alo cho là được mà. Hoặc là Chiến. Vâng. Chế có được mà. Chế có được ở đây cũng được mà, ở về gửi ấy cho. Ngon đấy nhỉ? Tí nữa đi chỗ nào là đẹp? Thế ông Dũng bảo là ở làng nào nữa nhỉ? Ở đây có một làng nào nữa nhỉ? Đấy, thiệt bả đấy. Thiệt bả là khu này à? Có phải thiệt bả nữa đấy, nghỉ bả là phòng đấy. Đây là Lô Lô mà. Nếu thế mình cứ xem ở đây xong tí nữa mới xuống Thiệt bả. Nước cạnh nhau nhỉ? Chúc em đi một ngày được. Cảm ơn em luôn đi cùng anh nhé. Tối nay anh mời em dùng cơm ở đây, xong còn đây là nhà trưởng thôn ở Lô Lô này, Đồng Văn này. Tối nay anh mời cơm đây, xong là mời em xong là đưa em vô nghỉ ở dưới Bà Thẻ.
em uống nước rồi em đi dạo tí nhá. Từ đấy, từ đấy. Hả? Vâng vâng. Hôm nọ đội ông Dũng rồi ấy xuống chắc không, anh không xuống. Cũng có một ông trưởng thôn xuống. Còn đây chủ nhà có gì vậy? Có việc. À, thì nhiều lắm. Có nước chưa cái này chưa? Có vợ. Thế chị là mình ở cơ sở tỉnh một bên kia hay là đi nghỉ phòng sống bên đây thôi? Không, mình đi Nhà mình xung có quanh ở phòng đây, quanh. ăn xong. Hay phòng Ăn xong dậy mới đi. à? À, thế vào đặt cơm đấy. Bảo là các bạn khách. Vào qua đây à? Vâng vâng. Lịch lãm lắm. À, đây là 16 đâu đấy. Ừ. Thế tí nữa cháu ngồi ở góc này nhá. Ui. À, Dạ, vậy cho. ăn ở đâu? À, ở đâu? Cho xem tí nhá. Mình ngắm. Tức là mình xay xi măng ở trong cát ở trong kia mình mới cho nó chọc nó vào ấy mà cái hôm nọ mình mà không làm chút này làm kiểu này cũng được này, mà đúng kiểu của nó này. Biết làm. Có cái này anh làm được, cái này nếu như ấy là anh làm được cái này này. Tỉ mỉ. Mình cho anh xem ai mà làm giỏi làm Đi gai. Đi sao trong đấy nhá. Ui, giá của anh. Ui, khươn. Đây rồi, chủ quán ơi. Quán ơi. Quán ơi. Trên đây có gì đâu, đi lên đây không có gì á, trái không có gì à? Ăn gà thôi. Hả? Thế làm cho với nhá. Hả? Số điện thoại à? Cút ở đây không nhỉ? Ghi vào đây tí nữa gọi. Chín là gọi nhá. Xung quanh đây đâu mà. Không, cứ chín là gọi là ăn không? Ăn không mình còn di chuyển. Di chuyển vào giường. Hôm nay đưa vợ đi phải di chuyển vào giường sớm. Cứ khi là Tấn vào nhá. Ui ôi, phải bỏ xe ở tận dưới kia.
Rau này giống rau cái gì đậu Hà Lan đấy, rau cải ngon đấy. Tóc cũng ngon nhỉ. Đây mát rồi đấy. Mát. Mát rượi rượi. Mật chanh mật. Vâng. Chúc là ngon miệng nha. Lạnh. Mát này. Mát. Cho mình chín thì chín nhanh. Không nước ngon này rồi. Bốn cái. Chín đấy. Cái này cho chín này. Tí về gọi điện. Làm sao đi? Rau cho anh nhé. Rau cho. Rồi, dòng họ này đậu ngon. Alo. Hết rồi. Củ cải này ăn ngon nhỉ? Cái này gọi là củ cải à? Từng nơi đất. Ngoặt trái vào lũng cố. Cái vào. Sau đó đi. Đúng rồi, đúng rồi. Hai bên này này. Đây một phần như này, một phần như này. Thì thích ở phần nào cũng được. Thế cho anh chọn phòng bên phải nhá. Wow, phòng đẹp quá nhỉ. Em anh chị vào phòng. Ở trong phòng chị có điều hòa nóng lạnh. Thế là tí nữa anh chị mở điều hòa nóng. Điều hòa này có cả ấy à? Để em mở điều anh chị có nước ấm. Ui, mà gỗ hết kìa. Đẹp quá.
nhá. Chị lên trên quầy vui chơi phía trên. Ok, cảm ơn em. Đẹp thế. À, cái này mua mạch rồi. Nhớ cắt đi. Đây hả? Bỏ đấy. Nhớ cắt bỏ cái sau này nó quen hết ấy. Em nhạc đang hay ở trên kia đằng nào sớm rồi anh dẫn em đi vào xem văn nghệ nhá. Đi vào xem văn nghệ đi. Có. Em thấy cô khi vào trong này thì em đánh. Có lẩu gì nhá. Em dắt đúng bằng ngày xưa mình làm. May mắn là dắt. Nhìn vào đấy. Rồi em chào anh nhá. À, em cậu đấy rồi. Chào. Hai vợ chồng lên từ sáng rồi, xong là lại vào chỗ bà của chị này. Thế là bắt buộc lên đây phải thật sớm. Trên mình thì là kết hợp tất cả các bộ phận với nhau để tạo thành một mô hình du lịch. Thì trong làng có khu vực này là khu vực ăn uống này, tập trung ăn uống và ca hát nhảy múa, còn tất cả các khu khác người dân vẫn sinh sống như bình thường. Mình ở đây là mô hình gắn tất cả mọi người. Đây là bà con địa phương ra đây làm. Thế thì quá hay đấy, bên anh phải lên học hỏi ngày mai. Mai có gì thì anh em mình ngồi với nhau một tí. Ngày mai Dũng bảo sang bên đấy, sang bên kia đài, đội anh lên 40 người cơ. Dạ vâng. Thế là anh lên đây trước. Dạ vâng. May quá gặp anh. Dạ vâng nhá. Anh chị nhá. Dạ. Mọi người cứ tham quan chơi nhá. Ok, tí là toàn con em. Mua này là để nấu rượu à? Không, mua này là để làm bánh thôi. À, Mì xanh xong thì mình lấy không. mì sáp, giá làm bánh này. Dạ. Chí được ạ, nhưng mà bây giờ đã mùa rồi, phải nấu. Quá nhỉ này.
Lắm là ông sao. Đây là giới thiệu với em, đây là cột cờ. Đây là chủ tịch hội Đồng Quan này và phó chủ tịch hiệp hội Tỉnh Tuyên Quang. Đi anh ạ. Anh lấy đồ đi. Lấy đồ. Anh bảo này tối nay ngày hôm cái chuyện gì không, anh có khách thổi kèn thổi sáo ấy. Bí bài. Tập ở qua sự kiện gì mà em lấy bao tiền thì em bảo anh, em bảo anh nói. Đây là văn. Rất nhiều chỗ. Đấy, hết giờ thì phải có cái này là Toàn ở địa phương này hết. Cái đồ này, siêu siêu các cái đồ này là đều ở địa phương hết. thế thì gia đình ở đây bếp gia đình ăn ở đâu? Đây, em ăn ở đây, còn đây là bếp đây. À bếp ở đây à? Ở đây. À ở đây luôn. À lấy cái cá cái bể ở đây lấy cá nhưng mà cá điều kia nó hơi mặn cơm thôi, luộc để ăn cơm thôi, cơm bụi quá nên là chưa sấy được ký này. Và anh cũng mới bảo chú nếu lấy được phải nướng, phải nướng đấy. Và có sao đâu để tí Nấu rồi đấy. Còn cái gì thì chắc cũng phải xào với măng, ở đấy có măng hay là có cái gì đâu. tí đi chợ, tí đi chợ. Nó bảo là để anh để quà chú thôi. Vâng, Có nào nhé. vâng. Chắc là nếu không phải sấy một lô đấy thì anh làm bùi nó chưa hẳn, nó phải làm thẳng mới được. Cái lò làm Không sao vậy. Cảm ơn anh. anh nghĩ là chưa chín đấy. Ông cách ngon. Vô đây, đây. Hãy cho tủ lạnh thôi. Được. Được rồi. Sau đó là cái vị trí mà tôi dùng cái này là vợ nó rất là đẹp, để cá.
nhà khách sạn đây là dành cho mình ở thôi, anh em bạn bè đến ở đây thôi. Để đang lên trên kia. Vâng, để đang đi uống nước anh. Cái đó nhỉ? Ăn đây. Đây. Mai học tập mình làm cái này, cái đầu ấy đấy. Nhưng đấy là cái rồi. Cái đầu nhà rồi, xong là đến nước ăn nước ở đây. Là lúc nào chờ đi lúc đó chờ đi Huế là chụp đất. Cái này của anh. Anh cứ đóng được 2 tuần lên là vừa lên Em vừa ở đây được 4 năm thôi. Em vừa thực vật của đồng văn, từ các loại lá, nấm, loại cây các thứ là hiện giờ ở trên này là có. Đây, người Mông là thường là nấu như thế này, nhà cái của văn hóa người Mông. Con sống thành họ phải nghiên cứu, họ bắt tìm đưa ra. Đây hẻm tu sản chính là cái đoạn này. Đây là đây cô học cái hẻm tu sản cũng đoạn này. Đấy. Đây sông Quế đây này, cái màu xanh thì chính là sông Quế. Xanh này là sông Quế rồi nó đi xuống còn nó vẽ nhánh nha. Đấy con màu đỏ đỏ này, con đường này chính là con đường hạnh phúc đây này. Đấy màu đỏ đỏ, em thấy đây là đường hạnh phúc. Xung quanh hết này. Đấy chính là đường mà anh đi lên đấy. Đi lên này, đi từ Hà Giang lên này, đấy gọi là đường hạnh phúc của Hồ Chí Minh đặt tên. Bây giờ mình đang lên cái đoạn này rồi. 2 năm, cả con đường là 6 năm, chỉ riêng đồng văn sông Gà Vạc 20 cây là 2 năm trời chỉ 3%. Làm cái này ấy. Di tích lịch sử. Đây này là Trung Quốc. Mình đứng ở đây sang Trung Quốc chỉ có 5 km thôi. Giống như hôm qua anh ở Tú là anh ra Trung Quốc có khoảng mấy trăm mét là anh sang bờ đi kia rồi. Quay lại. Thế là
Cái này là bao nhiêu tiền? Nhiều đất quay lại. Đâu hôm nay cái hái cơ, hôm qua rồi. Không phải hôm qua rồi, hôm nay đâu. Lấy cho 5 lạng kìa. Lấy. Không phải 100.000 nhá, mà là 100.000. Rồi, cho không ạ? Cảm ơn nhá. Ừ. Bên nhà có. Lấy một nhánh là đủ con gà kia rồi. Thôi mình cứ lấy bằng này. Làm mất một con gà thôi. Sắp mèo. Sắp đất à? Ngon lắm chị. Sắp không? Hả? Sắp không? Củ sâm đâu? Cái này củ sâm à? Củ sâm phải chiều nay. Ăn cái này Ăn sống à? Có lấy cho một củ. Nhưng mà to là được. để cho. Ừ, ăn để cho. Củ nào cũng được. Đấy củ này, lấy 2 củ này. Rồi em ạ. Đây ạ. Bao nhiêu tiền đấy? Chú ơi, còn 5.000. Cái này thừa bao nhiêu? À, cái này bao nhiêu tiền này? Cái đấy 50.000 một cân. Hả? Cái này là bao nhiêu? Lấy đồ 50.000 nó khỏi. Ăn cũng không hết được. Đây rồi. Đây là này, nước ở đây này. Đấy, nước vào.
xào xào đổ là tí nó rau làm tí rồi. Rau này cái rau này không xài Mình có thể rồi xong rồi em thật là tuyệt vời. Anh lúc nào cũng được cùng em nấu nướng này, được ăn ngon. Cho nên là lúc đi học đi làm cứ nhớ đến em thôi, ước gì được về sớm để cùng em chơi và nấu nướng làm việc. Em có nhớ anh không? Lúc anh đi vắng anh chồng chồng
Thấy nóng không? Nhất trí. Có ớt tươi à? Tôi lấy ớt tươi. Xếp đi. Xong rồi. Đổ chín rồi đó. Ông lấy về trồng đất dày. Mai lấy về trồng nhé. Mai đàn lấy về trồng. Cái này. Có thể không được thì làm này. Rau này là rau gì? Một cân bao tiền? 150.000 một cân. Xin mời. Đây. Cái này là anh mang theo đấy. Còn em nấu tàu củ giấy ấy. Cái này hay lắm. Khớp. Chứa vút này. Cực kỳ hiệu nghiệm em ạ. Đây nó sẽ là lấy thằng hồ với được mình không mình đây là tí là chấm nó cắt ướt này. Bạn hai vợ chồng ấy hôm nay đi ăn cưới rồi mà, nên là hai vợ chồng hôm nay đến là nhờ hai bạn ấy ăn cơm mà nó tự nấu nướng tối mấy giờ. Hôm nay hai bạn ấy đi ăn cưới ở bạn thì anh mời em nhé.
thì là thơm lắm, thơm mà nó có vị ngọt ngọt. Em nấu giỏi đi, quấy này được. Đấy. Ăn tự nhiên mà. Dầu từ ngoan là ngon này.